Chào anh em, đây là ngày 17 tháng 7. Lưu cho anh em con Isuzu xe nâng nhá, Japan, sinh nhật đấy. Con này là con 4JG2 nhá, con này lọc 95 này. Con này là có trợ lực, thủy trợ lực đây. Đây, hàng Nhật đây, đây chia đấy chưa? Đây anh em dùng máy cày được, xe nâng được nhá. Máy Nhật nhá, làm 95 ly, cho ra khoảng 65 ngựa. Tua này con này là 2.500, tua 2.500. Máy xe nâng thì cái đáy nó rất to nha, con này cái nhớt nó to, nó bầu này. Ở đây đi, này lòng 95 này, máy Nhật. Móc này nó quẹt vào thì nó nghe cái kêu nhỏ nhỏ. Ra đi, máy ra đi. Lên. Máy Nhật nhá, nổ chắc tiếng, hàng zin, chưa được chạm gì. Ốc phần máy đi lắp ở cái đài Nhật nhá. Ốc chất máy còn bắn sơn này, lúc chạy giờ chưa rửa nên ra là nhìn nó chưa được sạch. Giá con này nó dao động khoảng là 20 mấy triệu anh em nhé. Có gì đến hệ chưa?